Nếu có một công trình khiến cả nhân loại phải ngước nhìn và tự hỏi tại sao người cổ đại lại làm được, thì chắc chắn đó là kim tự tháp Ai Cập. Những khối đá to bằng cái xe tải, mỗi viên nặng cả tấn, được xếp chồng lên nhau, cao hàng chục, hàng trăm mét, tồn tại suốt 4.000 năm. Đến tận bây giờ, dù có máy móc hiện đại, cần cẩu, laser đo đạc, robot tự hành, con người vẫn còn tranh luận xem người cổ đại đã xây nó kiểu gì. Nhưng câu hỏi thú vị hơn nữa là ai là người đầu tiên nghĩ ra chuyện xây dựng kim tự tháp? Ai đã biến những khối đá thô kệch trở thành biểu tượng của Ai Cập, trở thành một trong những điều tự hào của nền văn minh cổ đại? Câu trả lời dẫn ta về một nhân vật huyền thoại của thế giới cổ đại, người được xem là kiến trúc sư vĩ đại đầu tiên của loài người, Imhotep. Muốn hiểu kim tự tháp có ý nghĩa thế nào, ta phải nhìn về thời trước đó. Khoảng 3.000 năm trước công nguyên, tức là hơn 5.000 năm so với thời đại chúng ta đang sống, người Ai Cập chưa biết tới kim tự tháp. Người chết thường được chôn vào hố cát rồi phủ lên bằng một mô đất hoặc vài tấm gỗ. Nhưng khí hậu Ai Cập quá nóng và khô nên xác người đã tự ướp được ngay. Không phải là một sự cố tình, nhưng nhờ cát hút ẩm, xác khô được giữ lại và giữ nguyên rất lâu. Thấy vậy, người Ai Cập tin rằng đây là phép màu và họ bắt đầu phát triển thuyết linh hồn phải gắn với xác để sống ở đời sau. Vì thế họ đã xây cái gọi là mastaba. Mastaba là một dạng mộ hình chữ nhật, thấp, rộng, giống như một cái bàn nằm ngang bằng gạch bùn hoặc đá. Nó có phòng ở giữa lòng đất, phủ lên bằng mái bằng, nhưng mastaba vẫn còn rất thô sơ. Chỉ khi một thiên tài xuất hiện, câu chuyện mới thay đổi. Và thiên tài đó là Imhotep, thiên tài đa ngành đầu tiên của nhân loại. Imhotep sống vào khoảng năm 2700 trước công nguyên, dưới triều của vua Dosier, đôi khi còn gọi là Djoser. Đây là vương triều thứ 3 của Ai Cập cổ đại. Nếu như Trung Quốc có Khổng Tử, Hy Lạp có Aristotle, thì Ai Cập có Imhotep, người mà hậu thế tôn sùng đến mức sau này được phong thành một vị thần. Ông không chỉ là kiến trúc sư, ông là bác sĩ, học giả, tu sĩ, một nhà thiên văn, một cố vấn của nhà vua và đặc biệt, ông là cha đẻ của kim tự tháp. Tên ông được khắc trên nhiều công trình và ông được xem như Michelangelo của thời cổ đại. Thời bấy giờ, nhà vua Dozier muốn xây dựng một ngôi mộ hoành tráng hơn tất cả những đời trước và Imhotep được giao nhiệm vụ. Đây là lúc lịch sử bước sang trang mới. Imhotep đưa ra ý tưởng chưa ai dám nghĩ, đó là xây mastaba nhiều tầng. Tầng nhỏ đặt lên tầng lớn, rồi cứ thế trồng tiếp. Đó chính là kim tự tháp bậc thang đầu tiên trong lịch sử, nằm ở Saqqara. Một cuộc cách mạng kiến trúc thật sự. Đừng quên, đây là thời chưa có bánh xe, chưa có cần cẩu, chưa biết đến sắt thép. Tất cả đều làm bằng đá, bằng sức người và bằng trí tuệ. Kim tự tháp cổ nhất thế giới, kim tự tháp bậc thang của đức vua Djoser là một cột mốc khổng lồ cho lịch sử nhân loại. Từ xa nhìn lại, nó giống như một ngọn núi đá nhân tạo mọc lên giữa sa mạc khô nóng. Cao khoảng 62 mét với 6 tầng xếp chồng lên nhau. Kim tự tháp này đánh dấu lần đầu tiên loài người xây dựng một công trình có quy mô mà trước đó không một nền văn minh nào dám tưởng tượng. Nhưng tất nhiên, so với những đại kim tự tháp sau này thì nó vẫn tí hon. Ban đầu, ý tưởng về kim tự tháp không xuất hiện ngay. Imhotep, kiến trúc sư thiên tài, chỉ dự định xây một ngôi mộ lớn, kiểu mộ chữ nhật thấp rộng truyền thống. Nhưng rồi ông tiếp tục thí nghiệm, đẩy kích thước lên, nâng thành 2 tầng, 3 tầng, rồi 4 tầng. Đến lúc nhận ra có thể tiếp tục, ông làm luôn 6 tầng, tạo thành công trình bậc thang cao nhất trong lịch sử cổ đại. Việc trồng tầng tưởng đơn giản, nhưng thực tế đòi hỏi một lượng tính toán khổng lồ về độ dốc, trọng lượng, độ lún của đất, khả năng chịu lực của đá. Chỉ cần vài sai sót nhỏ, một độ nghiêng lệch vài phần trăm chẳng hạn, cả công trình có thể sụp xuống. Thế nhưng kim tự tháp của đức vua Djoser vẫn đứng đó cho đến tận ngày hôm nay, tức là hơn 4.600 năm sau. Điều khiến kim tự tháp này đáng kinh ngạc là vật liệu. Đây là công trình đầu tiên trong lịch sử loài người được xây hoàn toàn bằng đá vôi. Trước đó, các lăng mộ Ai Cập phần lớn làm bằng gạch bùn, vật liệu rẻ và dễ trộn nhưng yếu và chỉ dùng tạm. Imhotep thì khác, ông dám sử dụng đá vôi, một loại đá cứng, nặng và cực kỳ khó thi công. Một khối đá có thể nặng đến 1 đến 3 tấn, khối lớn hơn nặng đến cả chục tấn, tương đương một chiếc ô tô. Vậy mà họ chặt, mài, kéo, xếp hơn 6 triệu tấn đá như vậy lên nhau để tạo thành công trình này. Và điều oái oăm là thời đó Ai Cập chưa dùng bánh xe phổ biến. Họ kéo bằng sức người, bằng dây thừng, dùng con lăng bằng gỗ và đường trượt bôi nước để giảm ma sát. Một khối đá muốn di chuyển phải cần tới 40-50 người phối hợp nhịp nhàng như một đội quân điêu luyện. Mỗi mét đường là một trận chiến với sức nặng. Để đưa đá lên cao, người Ai Cập không dùng cần cẩu bởi vì cần cẩu cũng chưa tồn tại. Thay vào đó họ dựng những con dốc bằng đất và đá, xoắn quanh kim tự tháp như một con rắn khổng lồ. Trên các con dốc đó
các đoàn công nhân kéo từng khối đá lên rồi dùng xà beng chỉnh từng cm để đặt chúng khít vào nhau. Quá trình này kéo dài gần 20 năm, 2 thập kỷ chỉ để xây một ngôi mộ cho một vị vua. Nhưng đối với người Ai Cập, Pharaoh là hóa thân của thần linh và xây lăng mộ cho nhà vua chính là xây cổng trời để kết nối con người với thần thánh. Điều ít biết đó là kim tự tháp này không tồn tại đơn độc giữa sa mạc. Nó nằm trong một khu quần thể rộng khoảng 15 hecta, được bao quanh bởi những bức tường đá cao đến chục mét. Bên trong có sân nghi lễ lớn, có những dãy hành lang dài, có đền thờ để tế lễ và cả khu nhà trưng bày. Khu vực phức hợp này giống như một thành phố thiêng mini, nơi kiến trúc, tôn giáo, quyền lực hòa vào nhau. Đây là nền tảng để sau này người Ai Cập xây những khu lăng mộ kỳ vĩ hơn ở Giza, nơi có Khufu, Khafre cùng những kim tự tháp khác. Nhìn lại toàn bộ, kim tự tháp này không chỉ là một công trình lớn, nó là lời tuyên bố rằng Ai Cập đã vượt trội cả thế giới cổ đại về khả năng tổ chức, kỹ thuật, tư duy và niềm tin. Từ một cái mộ đầu tiên đơn giản, Imhotep đã tạo ra bước ngoặt dẫn đến thời đại kim tự tháp, thời đại mà người Ai Cập không chỉ xây mộ, họ xây biểu tượng cho sự vĩnh cửu. Và đặc biệt nhất, tất cả bắt đầu từ đây, từ công trình bậc thang cao hơn 60 mét này. Trước đó, loài người chưa từng dựng thứ gì lớn đến như vậy. Sau đó, thế giới buộc phải công nhận Ai Cập đã bước vào thời đại của những kỳ quan. Kim tự tháp đầu tiên của Imhotep thành công vang dội và các pharaoh kế tiếp nhìn vào đó mà nói: "Ồ, hay đấy, nhưng ta muốn cao hơn nữa." Thế là bắt đầu kỷ nguyên xây dựng kim tự tháp bất tận. Sau kim tự tháp Imhotep, khoảng 100 năm sau, chúng ta có kim tự tháp cong của vua Sneferu. Chúng ta có kim tự tháp đỏ, kim tự tháp hoàn chỉnh đầu tiên trong lịch sử. Và đỉnh cao, đó là đại kim tự tháp Giza của Khufu. Nhưng tất cả khởi nguồn từ ý tưởng phá cách của Imhotep. Không có kim tự tháp bậc thang thì không có kim tự tháp Giza, công trình được gọi là kỳ quan duy nhất còn tồn tại. Điều đáng kinh ngạc không chỉ là kiến trúc, Imhotep còn viết sách y học, đưa ra lý thuyết chẩn đoán, ghi chép các phương pháp điều trị. Người Ai Cập xem ông là cha đẻ của y học. Sau khi mất, tiếng tăm của Imhotep còn lớn đến mức ông được thần hóa. Các đền thờ mang tên ông được dựng lên. Người Ai Cập cầu nguyện ông như là thần chữa bệnh. Một nhà kiến trúc, nhà khoa học, nhà triết học, nhà y học, nhà tu sĩ, nhà quản lý. Thời cổ đại hiếm ai làm được nhiều như ông. Vậy, ai là người đầu tiên xây kim tự tháp? Câu trả lời chính thức đó là Imhotep vào khoảng năm 2670 trước công nguyên. Pharaoh nào sở hữu kim tự tháp đầu tiên? Đó là Djoser. Kim tự tháp đầu tiên tên là gì? Đó là kim tự tháp bậc thang Saqqara. Đó là cột mốc lịch sử bắt đầu của thời đại kim tự tháp. Tại sao kim tự tháp lại quan trọng đến mức thay đổi lịch sử Ai Cập? Nó không chỉ là lăng mộ của pharaoh, nó là công trình tuyên bố quyền lực, là cách các pharaoh nói với thiên hạ: ta là con của thần và ta sẽ sống ở đời đời. Ngoài ra, kim tự tháp còn giúp Ai Cập phát triển kỹ thuật vận tải, khả năng tổ chức lao động, toán học, thiên văn học, kiến trúc, đặc biệt là năng lực quản lý nhà nước. Một công trình lớn như vậy đòi hỏi sự phối hợp của hàng chục nghìn người trong nhiều năm. Bạn thử nghĩ mà xem, một nhà nước yếu thì làm sao mà xây được? Nhờ kim tự tháp mà bộ máy Ai Cập vững như là bê tông cốt thép. Chính vì thế người ta nói rằng người Ai Cập xây kim tự tháp và kim tự tháp cũng xây Ai Cập. Nhiều nơi trong thế giới cổ đại cũng xây kiến trúc tương tự hình kim tự tháp. Đó là người Maya và người Aztec ở Trung Mỹ, người Nubia ở Sudan, người Indonesia với Borobudur dạng kim tự tháp, người Campuchia với đền Khoker kiểu bậc thang. Nhưng không nơi nào đạt đến độ chính xác, độ khổng lồ và tinh xảo như Ai Cập. Tất cả hành trình vĩ đại đó bắt đầu từ một ý tưởng, đó là xếp những ngôi mộ thành nhiều tầng của Imhotep. Câu chuyện của kim tự tháp không chỉ là chuyện của đá, mà là chuyện của tư duy. Thời mà nhân loại còn đang loay hoay tìm cách trồng trọt, làm gốm, sống sót giữa thiên nhiên, thì Imhotep đã nghĩ đến việc tổ chức lao động quy mô lớn, áp dụng toán học và xây dựng, lập bản thiết kế kiến trúc và tạo ra một công trình tượng trưng cho sự vĩnh cửu. Ông biến những khối đá vô tri trở thành di sản trường tồn. Ông biến ý tưởng thành biểu tượng quốc gia. Ông biến mastaba thành kim tự tháp. Nếu không có Imhotep, Ai Cập có thể vẫn là nền văn minh lớn, nhưng sẽ thiếu đi thứ khiến thế giới phải trầm trồ suốt 4.000 năm.